Okay, so right now is the time for presentations, practical usages of English grammar maps. Okay, so you can see right here, Hada raising his hand. So Hada, please speak up. Hello. Yeah, I can listen. I can hear you right now. Okay, long time no hear your voice. Okay, hi. Yeah, so right here. Okay. Do you know that nowadays charity work charity work without exception, even who are you? You can be a student, undergraduate, business office worker, or entrepreneur. You also do charity. And moreover, charity has been increasingly popular for people. Some foundations that lead the way in raise funds and appeal to citizens in their area for contributing together in communities. For instance, people make college food for famine relief and crave raise fund in their areas with neighborhoods, and those contributions will depend on income and generosity. But in constructive contribution of material, student in specific and junior in generally they also do charity in mental aspect by attending some realistic extracurriculars at school, like go to some school in poor regions to relieve poor students, like learning tools, study books, uniforms, organize some entertainment activity for them, they especially is encourage students who drop out return to school. But beside that, with the rest of life are controlled by money and consider it the um, most values and easy sensitive issues in few months ago. Some people they are take advantage of charity to seek profits. They take the name of the charity donation and convince people who have a humanity and confident support and give them amount of money for charity work. And in my opinion, those activities need to be accused and the government must strictly handle in accordance with the law. And that's it. That's it, my information. Okay, thank you so much, Hada. And the the last word is the bombshell in your presentation. You dropped the last. Did you drop the bombshell in the first in accordance with? Okay, so we do something in accordance with the law, or we do something in accordance with the regulations of the authority. That means that we need to follow the rules of the authority. We need to follow the law of the government in order to run the charity work or to do something for the society. So I love the phrase in accordance with something very good. So right now, okay, besides Hadan, is there anyone else to raise voice and speak up? Yeah, it's like, okay, Thảo Nguyen, okay, please show me what you have. Okay, can you hear me clearly? Oh, perfect, Thảo Nguyen, your voice is clear. Thank you so much. Okay, so I'm gonna start now. Yeah, Just thinking about the circle of the economy that you mentioned, but I suppose something different. So I just want to share up about it. So I think it was like um, the money consumption of us will be others' income. So I think that is the true nature of the circle of economy. So it's just nothing like just like the action or behavior that we're giving out to other to the society and we receive the same thing back. Just an action or behavior
which is like in the society. But when it comes to economy, uh, which is like it tend to be like more theoretic orientation. So I just say that like when the the expense that we giving out will be the income that other will receive. So uh, it was just like what I read from another book. So I think of more ideas when I see the like the out of the brain map about a no, not like generation, but just like the levels in the society. So I think that the older will get more like respect when it comes to the generation, the oldest generation in the family, when they have the same or like they have the blood relationship or like the consanguinity. I don't know if I pronounce it rightly, but just like we have the blood relations with each other, that is why we showing the respectful behavior to the elders. But when in the real society, they only show that if the oldest could bring the potential value and like generate more like profits to the society, and they have the standing point in the community, so they will have more like weight in their words. So just like the more sense of importance their words are, and the more responsibility is loaded onto their shoulder. So they should like be responsible for what they saying, their word, when they standing up and raising funds for others. So that was all. Yeah, yeah. I've been sticking my head to your presentation, and everything runs very well for the very first time to listen to your voice again. And you have done quite a good work. Once you use the word like blood parents, we could say that I really hate my, for example, I don't have any sister, for real, I don't have any sisters or brothers. But for example, if I have sisters or brothers, siblings, I could say that these are my blood, okay, these are my blood and skin brothers and sisters. So if we have the same blood, okay, the same blood runs in our veins and we are families. It's like blood and skin, brothers and sisters. They have the words like this in Vietnamese. It's like chromosomal. Okay, so right here, blood and skin, brothers and sisters. The first word that I get from your presentation is very interesting. And right here, okay, you are speaking of the charity work, and a very good saying from yours is what, okay, the expense that we that we use for charity, contribution will be the income of other people. It's like what I pay, what I spend is going to be the amount of money that you are going to receive. My expense, your income. So something like this. Very interesting phrase. And right here, the reason why we need to read lots of things, the reason why we need to make lots of presentation videos, and the reason why we need to write lots of essays. Okay, only one reason, okay, for three things, for three acts like this, or is we need to gain deeper understanding in English. What you think is simple in English turns out very deep comprehension in English. So once you read something, you learn something, the very first step is like you only understand the original meaning of the word, but it doesn't mean that you can apply these words into practical life situations. So how to turn English into real skills of yours? You never lose real skills. You only lose knowledge
because once knowledge is still knowledge. It's like what you know is only what you know. What you know cannot be turned into real life practices. Once you turn these knowledge into real life practices, you can say that I already developed, I already turned the kind of knowledge I gained from the class into real life, into real skills, and those real skills will be in your will be your blood and skin forever. So so you need to read, you need to write, you need to speak up, present, and those things are going to help you a lot. Và ở đây thì là cái lý do mà mình phải triển khai cái lớp mà gọi là cái lớp học brain map như thế này, song ngữ ấy, là lý do thứ nhất đó, là mình phải hiểu rõ, và hiểu rõ thì không có nghĩa rằng là mình có thể sử dụng được. Và khi mà mình hiểu rõ và hiểu kỹ lưỡng và hiểu sâu những cái từ vựng trong tiếng Anh theo những cái cấu trúc và những cái câu mà trong cái văn viết như thế này, thì khi mà mình hiểu được và mình cảm nhận được nó, mình phải hiểu và mình cảm được cái văn của nó đấy, thì bắt đầu mình mới sử dụng được. Tại vì cái kiến thức mà lúc trước mà mấy bạn học ở đâu đó, hoặc là mấy bạn học ở trong trường đi, hoặc là mấy bạn học ở trong trường đại học đi, thì cái kiến thức mấy bạn học chỉ là cái kiến thức mà thôi, nó chưa có sử dụng được. Tại vì bạn không có cảm được, mấy bạn không có cảm được cái ý nghĩa của từng cái từ vựng như thế. Và khi mà mình hiểu được, ví dụ như mình hiểu cái từ mà witness có nghĩa là chứng kiến, ok, chứng kiến chỉ là chứng kiến thôi, tại vì mình không có cảm được cái từ chứng kiến này trong những cái trường hợp mà nó sử dụng trong văn viết và nó sử dụng trong văn nói. Mà cách nào mà cảm được thì mình phải trải nghiệm thật nhiều vào. Và làm sao mà trải nghiệm được trong cách học tiếng Anh? Chỉ có đọc thôi, đọc sách không được thì kìa gọi là lên Netflix để coi phim, để khai thác. Và trong Netflix thì có rất là nhiều kho phim mà để khai thác mà chuẩn nhất tiếng Anh học thuật á, chỉ có phim bộ mà thôi, được gọi là series, những cái phim mà có episode này đến episode khác, chứ đừng bao giờ coi phim lẻ. Phim lẻ thì nó gọi là nó đã cô động lại rồi, và nó không bao giờ là giúp cho mình bộc ra được cái kỹ năng tiếng Anh. Như vậy để cảm được, học hiểu là chỉ bước một thôi. Và trên thị trường người ta học và người ta hiểu rất là nhiều, và người ta không bao giờ sử dụng được, và người ta không bao giờ gọi là có được cái thế mà gọi là cao sang, cao siêu hơn người khác, là do người ta không có cảm được cái từ đó theo những cái tình huống và những cái trải nghiệm thực sự trong cuộc sống. Do đó mấy bạn đọc nhiều trong 2 tuần cuối của tháng 8 là như thế. Mấy bạn đọc xong rồi mấy bạn phải viết nhiều, và mấy bạn viết nhiều đến mà ngán luôn. Và sau khi viết nhiều là phải lúc nào cũng làm video hết. Tại vì khi mình nói nhiều, mình phạm sai lầm nhiều trong văn nói càng tốt, mình viết nhiều mình phạm sai lầm nhiều trong văn viết càng tốt. Như vậy khi mà mình tham gia cái buổi online đấy, khi mà học như thế này, là học nâng cấp như thế này đó, thì là mình sẽ cảm nhận được rằng đó là những cái gì mà mình cảm được từ văn viết và cảm được từ văn nói và cảm được từ cái văn học của mình á, thì mình mà vận dụng cho được, mình nói được nhiều là mình đã ok, là cái thành công trong cái chiến lược 2 tuần vừa qua của tháng 8. Mà mình không có cảm được cái gì cả, mà mình cũng không có nói được cái gì cả, thì coi như là tháng 8 vừa qua là một cái sự trải nghiệm cho bản thân mình. Từ từ thì bắt đầu mình mới bắt nhịp được. Thì để bắt nhịp được thì mấy bạn hãy tập cái thói quen đọc sách. Hôm nay đọc 5 phút, và giống như là khi mà cầm cuốn sách lên là có rất là nhiều cái sự mà hứng thú mà nó kéo mình đi rất là nhiều. Nhưng mình đang muốn, tự nhiên mình muốn đọc sách nhưng mà mình không có động lực đi, tại vì mình thích chơi game và mình thích cái gì đó, ok, chiều bản thân luôn, mình đọc 5 phút thôi, mình bỏ sách đó qua một bên rồi mình chơi game, và sau đó mình chơi xong mình lại phải bắt buộc bản thân mình cầm cuốn sách lên, từ từ phải ép bản thân từ từ mới vào được. Và khi mà đã vào được rồi bắt đầu mới cảm được văn thôi. Phải cảm được văn thì bắt đầu mới học nâng cấp lên được, còn không cảm được văn thì IELTS 6.5 thì rất là dễ lấy, và TOEIC 800 điểm cũng rất là dễ lấy. Tại vì không biết cái giữ đuôi gì cả mà đi thi IELTS cũng được 5.0 rồi, thế giới công nhận 5.0 luôn mà. Do đó 5.0 đến 5.5 ấy, chỉ cần biết một chút định tiếng Anh thôi, và vô đó đánh lụi thôi, nghe đại thôi, và đó nói và vi vu thôi là mình đã mất 5 triệu rồi. Thì thế giới người ta cho một cách như thế này, bạn bỏ ra 5 triệu thì tôi cho bạn 5.0 cho đến 5.5 để an ủi bạn. Chứ mà lên từ 6.0 trở lên á, thì phải có năng lực. Do đó thì cứ nhắm mắt là mình đã có được cái sự an ủi của thế giới 5.0 đến 5.5,
cho mình 5 triệu rồi, do đó mình không mất cái gì cả, chỉ là mình mất 5 triệu và đổ lại công số điểm đó như thế thôi, là coi như là mua bằng một cách hợp pháp luôn, theo luật pháp của quốc tế luôn, không có bị cái gì cả. Do đó bây giờ mà muốn tồn tại thì phải từ 6.5 trở lên, và IELTS thì không có tồn tại vĩnh cửu được, phải lấy cái bằng C1, C2 của Cambridge thì mới tồn tại trên cái thế giới này được. Do đó thì mấy bạn hãy tập cảm nhận văn, và mấy bạn đừng quên rằng là những cái bài của mấy bạn ấy thì bên mình là sẽ bên team là bên phòng đào tạo và bên mình sẽ coi cùng nhau, và sau đó là phát triển lên những cái ý tưởng trong tiếng Anh thì mấy bạn phải nói thật nhiều vào, thì cái lúc mà học online bên mình mới có thể chỉnh sửa cho mấy bạn được. Mấy bạn sai chỗ nào thì sẽ chỉnh cái chỗ đó, chứ mấy bạn mà improve á, thì bên mình cũng chả biết đường nào mà chữa bệnh cho mấy bạn đâu. Thì do đó thì đây là những gì mà mình cần trao đổi, để từ 1 tháng 9 cho đến cuối tháng 9 mọi thứ nó triển khai tốt đẹp hơn. Và sau cái buổi học này thì mấy bạn cũng biết rằng là cứ sau một buổi học sẽ đi kèm là một cái video thuyết trình từ mấy bạn và một cái bài văn từ mấy bạn. Và mấy bạn hãy viết văn bằng cách là viết tay dùm nhé, viết tay trước đi, tại vì mình đang học, mình có thời gian để nghiên cứu, mình viết tay. Sau khi viết tay rồi mấy bạn hãy đánh máy, là mấy bạn sẽ nộp theo 2 cách luôn. Cách thứ nhất là nộp file của máy tính là file Word, cách thứ hai là đánh máy, cách thứ hai là viết tay, phải chụp hình cái cuốn vở đó và nộp luôn. Và cuối cùng là nộp cái video thuyết trình. Và video thuyết trình này là hãy bỏ lên cái kênh channel của YouTube của mấy bạn, để cho là mọi người khi mà thấy mấy bạn như thế nào đó có thể coi từ con số 1 cho đến con số 0 cho đến con số 10, ngày hôm nay đó, hồi xưa mấy bạn làm như thế nào, mà mấy bạn phát triển như thế nào. Thì nhờ vào cái kênh đó thì bên mình dễ dàng quản lý mấy bạn hơn. Còn không có cái kênh đó thì không có ai mà có đủ cái dung lượng trong máy tính mà lưu tất cả mọi thứ cái video của mấy bạn đâu, rất là nhiều học viên. Do đó thì mọi người đã thống nhất với nhau là sẽ quản lý học viên theo cái kênh YouTube của người đó. Thì cái kênh của mấy bạn không muốn người ta xem á, thì mấy bạn cứ chọn cái chế độ là unlisted. Và đa phần á, mình muốn cái kênh của mình được nhiều người xem đấy, là mình phải bỏ tiền vào, mình phải bung tiền vào chạy quảng cáo trên YouTube thì mới được nhiều người xem. Còn không thôi mình lập cái kênh đó lên từ năm 2020 mà lập một cái kênh YouTube lên, không có bỏ tiền chạy quảng cáo thì chả có ai xem đâu. Do đó thì giống như cái kênh ESD là kênh nội bộ, thì chỉ có những cái học viên nội bộ người ta mới xem thôi. Thì do đó thì mấy bạn đừng lo, không có ai xem kênh của mấy bạn đâu, mà cũng đừng có ngại ngùng, cũng đừng có như thế này như thế nọ. Do đó thì cứ bỏ lên kênh một cách bình thường, chẳng ai xem đâu. Do đó thì đừng ngại nhá. Rồi như vậy mấy bạn hãy nhớ là gửi video là phải gửi trên kênh YouTube. Và khi viết văn thì cảm được văn thì phải gửi bằng cách là chụp hình viết tay và gửi file Word. Và cái cuối cùng thì những cái đoạn văn nào, những cái bài báo nào mà nó liên quan đến cái bài học ngày hôm nay thì bên mình sẽ gọi là chụp hình và gửi qua cho các bạn để mấy bạn đọc và mấy bạn cảm nhận được, và để mình ok cái brand map này. Nhìn cái brand map nó đơn giản như thế này thôi, nhưng mà để vận dụng mình vào văn nói thì rất là khó. Và đừng hỏi rằng là cách học tiếng Anh như thế nào mà để cho nó nhanh nhất, mà để cho nó lấy được điểm nhiều nhất và để cho giỏi nhất, chả có cách nào đâu. Có một cách duy nhất thôi, hãy gọi là luyện tập. Và người ta nói là có một cách, cái phương pháp mà mình hay học ấy, là có cái phương pháp này nè, và đây là cũng là một cái từ trong một cái cuốn sách rất là nổi tiếng là How to Raise Successful People, được gọi là mastery. Ok, master. Ok, so this word is mastering method, được gọi là cái phương pháp mà nói nôm na là cái phương pháp mà là đấm một cú đấm trong 1.000 lần. Một tư thế đó, một cú đấm đó, một bàn tay đó, nếu mà đấm 1.000 lần thì cái sức mạnh nó gọi là nó rất là mạnh, nó rất là kỳ công. Do đó một cái bài mình làm đi làm lại nhiều lần, mà mình làm theo kiểu sáng tạo, mình thay đổi ý tưởng mình này nọ, thì từ từ mình viết văn rất là gọi là rất là giỏi. Do đó một việc lặp lại nhiều lần thì sẽ trở thành được gọi là master của cái việc đó, mình sẽ trở thành chuyên nghiệp trong cái việc đó. Do đó là cách duy nhất, gọi một cần cù bù thông minh, hai thông minh sẵn rồi thì phải phát triển, thông minh sẵn mà không phát triển thì thành phế vật đấy. Người ta hay nói là như thế. Những các bạn mà có tài mà không chịu nghiên cứu này nọ thì về sau điểm xuất phát lớn hơn điểm xuất phát giỏi hơn người khác rất là nhiều, nhưng sau đó cũng trở thành là gọi là trash mà thôi. Đó là cái cách nói của người Mỹ và dịch ra rất là thô, có nghĩa là bạn xuất phát có tài nhưng mà sau đó bạn chỉ là rác rưởi. Do đó tại vì bạn không có phát triển được, mà cái tài đó sẽ làm cho bạn kiêu ngạo, và cái kiêu ngạo đó sẽ giết chết bạn thôi. Và những người không có tài mà có cần cù về sau rất là giỏi và phát triển, tại vì người ta
cần cù người ta ok work hard, study hard này nọ mà người ta phát triển được bản thân, thì do đó đừng quên rằng là có một phương pháp thôi nhưng mà thật trong tiếng Anh, mastering method được công nhận toàn thế giới rồi. Một cú đấm và cứ đấm 1000 lần 100 lần của vững vọng tư thế như thế, nhưng mà nó sẽ chiếm thế thượng lưu cho mình đấy, mình sẽ phát triển rất là nhiều. Sau đó hãy lặp đi lặp lại những cái gì mà mình cảm nhận là tốt cho bản thân, đừng có đi đường tắt, không có con đường tắt nào mà dẫn đến thành công đâu. Do đó thì đây là những gì mà mình cần trao đổi ngày cuối cùng của tháng 8, để từ đầu tháng 9 cho đến cuối tháng 9 tất cả phương pháp sẽ diễn ra thành công. Thank you so much and goodbye guys. See you on Thursday. Bye bye. Bye bye teacher. Bye bye Yeah, see teacher. you. Bye bye.